Người Mỹ không chỉ toàn anh hùng cơ bắp giống như trong những phim hành động, những bộ phim của Hollywood. Theo những thống kê mới nhất năm 2024, gần 75% người trưởng thành ở Mỹ bị thừa cân hoặc béo phì. Và cụ thể, trong số đó có 40% thuộc nhóm béo phì, nghĩa là trung bình cứ 10 người thì có tới 4 người đang đối mặt với những vấn đề cân nặng nghiêm trọng. Con số này không chỉ đáng báo động mà còn đặt ra câu hỏi, điều gì đang xảy ra ở xứ sở cờ hoa? Nếu bạn bước vào một nhà hàng thức ăn nhanh của Mỹ, bạn sẽ thấy những chiếc bánh burger khổng lồ, những ly nước ngọt siêu to, khoai tây chiên ngập dầu. Cứ như thể đây là nơi mà bà Tân Vlog đang nấu ăn. Cái gì cũng to, cái gì cũng lớn, cái gì cũng nhiều. Nhưng liệu đó có phải là lý do duy nhất hay còn những bí mật gì ẩn sau lối sống, văn hóa và cả hệ thống xã hội ở nước Mỹ? Đầu tiên hãy nói về thói quen ăn uống, thứ mà người ta thường nghĩ ngay đến khi nhắc tới béo phì ở Mỹ. Fast Food Nation, quốc gia của đồ ăn nhanh. Đó chính là biệt danh người ta đặt cho nước Mỹ. Đồ ăn nhanh đã thống trị những ngóc ngách của nước Mỹ. Ở Mỹ, đồ ăn nhanh không chỉ là một lựa chọn ăn uống mà gần như là một phần của văn hóa Mỹ. McDonald's, Burger King, KFC, Taco Bell, bạn có thể tìm thấy chúng ở mọi góc phố. Một bữa Anh Big Mac Combo với khoai tây chiên và nước ngọt có thể lên đến 1.000 calo, mà đó chỉ là một bữa ăn trưa bình thường của rất nhiều người. Ở Mỹ thì người ta đi làm, người ta bận rộn cả ngày và chỉ có 30 phút để nghỉ trưa. Khi đó thì sẽ làm gì? Sẽ chạy ngay vào một cửa hàng đồ ăn nhanh, gọi một combo siêu nhanh, vừa rẻ vừa tiện. Đó là một chiếc bánh burger cỡ lớn, một ly coca lên đến 1 lít và một đống khoai tây chiên. Tất cả chỉ tốn khoảng 8 đến 10 đô. Trong khi đó nếu ăn một bữa salad, rau củ tươi, giá có thể gấp đôi mà lại mất thời gian chuẩn bị. Hãy nghĩ xem bạn sẽ chọn gì. Và đây là vấn đề. Thực phẩm chế biến sẵn ở Mỹ quá rẻ và quá tiếp cận. Chúng chứa đầy đường, muối và chất béo. Và những thứ này khiến bạn nghiện mà không nhận ra khi ăn. Một nghiên cứu từ Đại học Harvard cho thấy trung bình một người Mỹ tiêu thụ khoảng 150 pound đường. Và con số này tương đương với 68 kg đường mỗi năm. Một con số cực lớn, phần lớn đến từ nước ngọt và đồ ăn vặt. Nhìn ly nước ngọt ở Mỹ. Ở Mỹ, kích thước lớn có thể chứa cả 1 lít. Một ly như thế chứa khoảng 50 đến 60 gram đường, tương đương 12 đến 15 thìa cà phê. Uống một ly mỗi ngày, bạn đã nạp thêm hàng nghìn calo mỗi tuần mà không hay biết. Nhưng không chỉ có đồ ăn nhanh, ngay cả thực phẩm ở siêu thị cũng đầy cạm bẫy. Bạn tưởng tượng bạn hãy mua một hộp ngũ cốc để ăn sáng, tưởng là lành mạnh, nhưng đọc kỹ nhãn dán thì thấy đường đứng đầu danh sách thành phần. Hay như những gói snack, bánh quy, chúng được thiết kế để bạn ăn mãi không dừng được. Vậy nên, lý do đầu tiên khiến người Mỹ thừa cân đó là chế độ ăn nhiều calo, ít dinh dưỡng, kết hợp với văn hóa đồ ăn nhanh. Những điều này đã khiến người Mỹ dễ dàng tăng cân hơn bao giờ hết. Ăn nhiều kết hợp với ít vận động lại càng khiến cho người Mỹ dễ tăng cân hơn. Hãy nói về lối sống của họ. Nếu có một ngai vàng cho việc ngồi thì người Mỹ chắc chắn là vua. Một ngày điển hình của một người Mỹ đó là sáng dậy, lái xe đi làm, ngồi 8 tiếng trước màn hình, về nhà, ngồi xem Netflix hoặc chơi game rồi đi ngủ. Tổng cộng thời gian vận động có khi chỉ là vài bước từ xe vào văn phòng. Theo một báo cáo từ CDC vào năm 2023, hơn 60% người trưởng thành ở Mỹ không đạt mức vận động tối thiểu mà Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị, tức là 150 phút hoạt động thể chất mỗi tuần. Nghĩa là nhiều người thậm chí không đi bộ đủ 30 phút mỗi ngày. Một phần vì lý do công nghệ, bởi vì máy móc và xe cộ đã thay thế gần hết các công việc cần vận động. Bạn không cần đi bộ đến cửa hàng, không cần leo cầu thang vì có thang máy, xe hơi và cả những dịch vụ giao hàng tận cửa. Thêm nữa, văn hóa giải trí ở Mỹ cũng góp phần. Sau một ngày làm việc căng thẳng, ít ai muốn ra ngoài chạy bộ. Ngồi xem một series mới trên Netflix hay chơi game rõ ràng hấp dẫn hơn. Một khảo sát vào năm 2024 cho thấy trung bình người Mỹ dành 7 đến 8 tiếng mỗi ngày trước màn hình, từ điện thoại, máy tính cho đến TV. Và đừng quên đám trẻ con. Trẻ con Mỹ ngày nay ít ra ngoài chơi hơn, thay vào đó xài đồ điện tử và lướt mạng xã hội. Kết quả là tỷ lệ béo phì ở trẻ con tăng vọt, với 33% trẻ em và thanh thiếu niên bị thừa cân hoặc béo phì. Nói tóm lại, khi bạn ăn nhiều calo mà không đốt cháy chúng, hoặc dễ hiểu hơn là ăn nhiều mà không chịu vận động, cơ thể sẽ tích tụ mỡ thừa. Và ở Mỹ, lối sống ngồi là vua chính là một trong những nguyên nhân lớn khiến cân nặng tăng không kiểm soát. Bây giờ hãy nói về môi trường sống, một yếu tố mà nhiều người không để ý nhưng lại rất quan trọng. Ở Mỹ, nơi bạn có thể quyết định bạn ăn gì, cân nặng của bạn ra sao, thì môi trường sống này cũng tác động đến việc bạn bị tăng cân. Nếu bạn sống ở trong một khu phố nghèo, nơi những cửa hàng tiện lợi bán snack, nước ngọt và đồ ăn nhanh, bạn muốn mua rau củ tươi
Xin lỗi, siêu thị gần nhất cách đó cả chục cây số mà bạn có khi lại không có xe hơi. Trong khi đó một chiếc burger có giá 2 đô thì có ngay ở góc phố. Bạn sẽ chọn gì? Đây là thực tế ở nhiều nơi tại nước Mỹ. Đó là những khu vực thiếu thực phẩm lành mạnh. Theo Bộ Nông nghiệp Mỹ, có khoảng 23 triệu người sống ở những khu vực như vậy. Họ không có lựa chọn nào ngoài việc ăn những thứ rẻ tiền, nhiều calo và ít dinh dưỡng. Ngược lại, ở các khu giàu có, bạn sẽ thấy những siêu thị organic, những cửa hàng bán rau củ tươi và cả những quán hàng khác đều bán những thứ lành mạnh. Nhưng vấn đề là thực phẩm lành mạnh ở Mỹ rất đắt đỏ. Một pound thịt bò có thể rẻ hơn một pound bông cải xanh. Một chai nước lọc đôi khi còn đắt hơn một lon Coca. Và không chỉ thực phẩm, môi trường sống còn ảnh hưởng đến việc bạn tập thể dục hay không. Ở một số khu phố, công viên hay vỉa hè không an toàn, đặc biệt là vào buổi tối. Muốn đi bộ hay chạy bộ thì người ta phải lo lắng về an ninh. Tập gym thì không phải ai cũng có tiền. Vậy nên, môi trường sống ở Mỹ, từ việc tiếp cận thực phẩm đến không gian vận động, đang vô tình đẩy nhiều người vào con đường béo phì. Và đừng quên bất bình đẳng chủng tộc. Người Mỹ gốc Phi và gốc Latin có tỷ lệ béo phì cao hơn những người Mỹ da trắng. Một phần vì họ thường sống ở những khu vực nghèo hơn, ít có cơ hội tiếp cận với thực phẩm lành mạnh và dịch vụ y tế. Một hình ảnh đầy châm biếm và đau lòng. Đó là những người da màu ở châu Phi thì đói ăn, còn những người da màu tại nước Mỹ thì béo phì. Bây giờ, hãy nói về cách đồ ăn nhanh ở Mỹ được quảng cáo. Ở Mỹ, ngành công nghiệp thực phẩm là một cỗ máy kiếm tiền khổng lồ và họ biết cách khiến bạn phải móc ví. Những hình ảnh quảng cáo ấn tượng kiểu Mỹ như pizza lúc nào cũng nóng hổi, phô mai chảy dài, một ly Starbucks phủ kem béo ngậy, nhìn luôn muốn ăn. Các công ty thực phẩm đã chi hàng tỷ đô mỗi năm để khiến cho người Mỹ thèm thuồng. Và họ không chỉ nhắm đến người lớn, trẻ em mới là mục tiêu lớn hơn. Bạn có thấy những hộp đồ ăn của trẻ em, chúng thường đi kèm đồ chơi khiến bọn trẻ phát cuồng. Kết quả là trẻ em đã ăn đồ ăn nhanh từ nhỏ, hình thành thói quen kéo dài đến khi trưởng thành. Thêm nữa thì quảng cáo ở Mỹ xuất hiện khắp mọi nơi, trên TV, trên mạng xã hội, thậm chí là trong trường học. Một nghiên cứu vào năm 2024 cho thấy trung bình một đứa trẻ Mỹ xem khoảng 4.000 quảng cáo thực phẩm mỗi năm và 80% trong số đó là đồ ăn không lành mạnh. Văn hóa Mỹ cũng tôn vinh sự nhanh gọn. Người ta được khuyến khích ăn nhanh, làm nhanh, sống nhanh và kết quả là những bữa ăn gia đình truyền thống nơi mọi người ngồi xuống, nấu nướng và trò chuyện gần như là đã biến mất. Thay vào đó là những bữa cơm vội vàng trước màn hình TV. Vậy nên, quảng cáo và văn hóa, cái gì cũng phải nhanh ở Mỹ đã vô tình khiến người dân ăn nhiều hơn mà không suy nghĩ về chất lượng thực phẩm. Như vậy, chúng ta đã có đầy đủ những thứ để lý giải vì sao người Mỹ có nhiều người béo phì. Từ đồ ăn nhanh, lối sống ít vận động đến môi trường sống, kinh tế, quảng cáo và cả di truyền. Béo phì ở Mỹ là một vấn đề rất phức tạp, không thể giải quyết bằng câu ăn ít đi và hãy tập nhiều lên. Nhưng không phải là không có hy vọng. Chính phủ Mỹ đang cố gắng thay đổi như tăng thuế đối với nước ngọt có đường, cải thiện thực đơn ở trong trường học và xây thêm công viên ở các khu nhà nghèo. Người dân cũng dần quan tâm hơn đến sức khỏe với xu hướng ăn uống lành mạnh. Còn bạn, nếu bạn xem video này và muốn thay đổi, hãy bắt đầu từ những bước đi nhỏ nhất. Uống nước lọc bình thường thay vì nước ngọt, hãy đi bộ nhiều hơn hoặc thử nấu một bữa ăn đơn giản ở nhà thay vì ăn đồ ăn nhanh. Mỗi bước nhỏ đều có ý nghĩa. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong video này. Nếu cảm thấy thú vị, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.